Dạ, trước khi đặt câu hỏi á, con xin tóm tắt cái nội dung này, xin bác nghe rõ giùm con. Phật gia Trương Trọng Hòa 84 tuổi ở An Giang, được truyền thiền vào ngày 19 tháng 5 năm 2019, nhưng không đến dự được, nhờ con là Văn Trọng Danh đến tham dự. Trước khi mất, người con có đọc những lời dặn dò của Đức Thế Tôn dành cho người đạt được bí mật thiền tông cho Phật gia nghe. Sau đó 3 ngày thì Phật gia mất. Trong thời khắc lâm chung, người con gái của Phật gia tu theo tịnh độ, cùng ban hộ niệm đến hộ niệm cho Phật gia. Hàng ngày người con gái này niệm Phật rất tinh tấn và thuần thuật. Thế nhưng khi người con gái hộ niệm cho cha lại cứng họng và không nhớ là mình đang hộ niệm. Vậy con hỏi con đặt là hiện tượng cứng họng đó là gì? Bây giờ đó, tất cả những người mà được truyền thiền là có công đức mà về Phật giới đó, khi người ta xuất ra đó thì cái lực dương rất mạnh. Tất cả những cái tác động mà của vật lý, của cái niệm Phật hay là cầu xin, nó bị đứng lại hết, nó khóa họng lại. Là cái lúc nó thoát ra, khi nào nó thoát ra là nó hết. Mình nguyên tắc á, khi mà mình về Phật giới vừa rời cái thân xác này đi ra đó, tất cả tác động vật lý đều ngưng là hết, hoạt động là ngưng hết. Đó, vì thế mà cái niệm hay là cái thiền gì nó cũng bị đứng là hết, là cái tình trạng đó. Nó có lực đối kháng giữa công đức và niệm, nó thuộc về âm, nó thuộc về âm, thì tới vừa xuất ra nó bị kẹt, là giống như là cái xe con đang chạy, con thắng một cái nó phải đứng lại để chi cái kia nó đi qua rồi xong nó hết. Cái luật thiền tông này nó khó lắm, mà có nhiều cái trường hợp cứng chứ không phải. Mà đây là hỏi cái gì tôi trả lời cái nấy, bởi vì nó nằm ở trong từng dạng một. Một người về Phật giới nó đa dạng lắm chứ không phải là một cái dạng. Thì nói trả lời cứng họng là gì? Vừa xuất ra người kia vật lý bị đứng lại, giống như xe con chạy bằng điện, cúp điện đứng vậy thôi. Nó qua rồi nó chạy tiếp. Rồi hỏi tiếp. Khi hộ niệm cho cha, người con gái này rất tỉnh táo. Nhưng khi cô nhắm mắt lại, thấy các hiện tượng như sau là: đầu tiên là thấy Phật A Di Đà, một lúc sau thì ông Phật A Di Đà mất, và kế tiếp nữa là thấy ông Phật Di Lặc. Cũng một thời gian sau thì ông Phật Di Lặc này mất. Và kế tiếp là cô thấy một cái vầng sáng tròn, nhưng một lúc sau lại mất. Và khi đó cô lại thấy một cái ánh sáng vàng. Lúc đầu là thấy màu sáng trắng, nhưng lúc sau là thấy màu sáng vàng. Và cô kể lại cho người nhà nghe ra hiện tượng, các hình ảnh liên tục đó xuất hiện là gì. Bây giờ trong cái bài dặn dò ta nói rõ, đầu tiên con người ta xuất hiện ra, nếu mà công đức nhiều á thì không thấy gì hết. Mà công đức phước đức á, thì đầu tiên là cái gì? Bây giờ tôi nói thẳng ra chứ không phải ông thần đâu. Đầu tiên xuất hiện màu trắng đó là thánh đó. Mà tôi không nói thánh nào, tự hiểu. Tu theo đạo Phật tôi nói phải sử dụng bằng trí tuệ để hiểu nha, chứ tôi không có nói trắng ra. Vì tôi đã hứa mấy ổng, tôi không nói trắng. Tu bằng trí tuệ. Xuất hiện đầu tiên là thánh xuất hiện. Sách xuất hiện cái kiểu này không được, nó xuất hiện kiểu khác, có vậy thôi. Mà sao nó làm 2-3 cái không được, bắt đầu thì nó bỏ là cái sư phụ chánh của mình tới kéo đi. Thế giới vật lý là vậy. Vì thế mà bảo thử 3 lần là cái gì? Thấy cái gì? Vì thế mà trong Kinh Kim Cang nói là gặp Phật giết Phật, gặp ma giết ma, là cái chỗ này nữa. Khi mà mình chấp nhận một vị Phật dẫn mình về thì thôi, thì câu nói sao? Chỉ để Phật làm mà thôi, đừng có suy nghĩ gì hết, ông dẫn đi đâu đi đó, chắc ăn rồi. Vì trong cái giờ dặn dò về Phật giới nó rất rõ lại ha. Thành ra phải thử 3 lần. Đầu tiên nó hiện này, hiện kia, hiện nọ, đã đời không được thôi. Thì tôi nói ông Hòa, nếu cái người nào dạy thế vậy chắc chắn về Phật giới, 100% về Phật giới. Mà cái này không phải, tôi nói không phải là tự nhiên nó vậy đâu. Cái thiền tông này công bố ra 2 năm rồi, có người đã về rồi nhưng mà học biết. Bây giờ ông này có nghĩa là ông Phật làm sao để cho biết rằng thiền tông này là chân thật, chứ không phải quyền quá, không phải quyển hoạch, chứ không phải cúng tụng cầu xin.
Đây để chứng minh rằng Thiền Tông có đường về Phật giới, có người về, có người thấy về. Ý là muốn nói vậy thôi. Rồi câu hỏi tiếp đi. Dạ, bác cho câu hỏi là tại sao người con gái mà thấy mà xung quanh những người xung quanh hộ niệm lại không thấy những cái hiện tượng như vậy? Người xung quanh đâu có niệm Phật đâu. Niệm Phật cũng là có cái lực thanh tịnh trong đó. Người ta có tu. Bây giờ tất cả người tu Thiền Tông, tu mật chú, tiêm niệm Phật, bất cứ cái gì mà dụng công tu đều thấy hết, với điều kiện người đó phải có công đức sẵn. Vì thế mà khi Đức Phật mà hồi Đức Phật còn tại thế 1250 người, tại sao ông bủa siêu đại thần lực thanh tịnh mà chỉ có Ngài Xá Lợi Phất? Ngài Xá Lợi Phật nó có nghĩa là có công đức trùng nó mới phát ra mới thấy được. Thấy Phật là nó thấy bằng kiến tánh, bằng công đức, chứ không phải bằng cái thấy bằng cái phước đức thấy không được. Bởi vì nếu mà thấy tuy là niệm Phật A Di Đà là phước đức á, nhưng mà đã có tiềm ẩn công đức rồi thì mới thấy được cái này. Giống như trong mình nó có cái đèn pin và nó bôi cỡ nào hết, nhưng mà có người gỡ ra một chút xíu thì cái ánh sáng nó mới ra được. Còn trong mình mà không có làm sao nó ra. Vì thế mà cái cô này tuy tu mật chú, tu tịnh độ, nhưng mà đã có công đức sẵn ở trong đó. Mà công đức lớn là chứ không phải ít đâu. Công đức lớn mới thấy được. Thì đây giữa cái kết hợp với duyên để chi? Để chứng minh rằng Thiền Tông về Phật giới có người đi rõ ràng. Người phàm thấy chứ không phải đợi ông Thánh thấy đâu. Thánh thì mình không tiếp xúc được, chứ người phàm ta đã thấy. Rồi từ đây về sau nó sẽ có người nối tiếp để cho mình thấy một hai trường hợp nữa. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ, vậy bác cho con hỏi là Phật gia đó, Phật gia Trương Trọng Hòa có thể trở về Phật giới được hay không? 100% về được rồi. Ông nó tuân thủ mà. Là nhờ cái đứa con á, ông có lên được truyền thiền, mà cũng có thể là ông nghe trước. Đứa con về khi truyền thiền đọc lại cho ông cái lời dặn dò, con lộ trình về Phật giới. Ông biết bây giờ còn cái gì, cuộc đời không còn gì, giờ lâm chung thì chỉ nghe cái này thôi. Mà ông ra ông thấy trường hợp đó là ông biết rồi. Mà lấy nước mà, bởi vì lúc đó ông không nói được, bởi vì cơ địa ông cứng rồi, thì người đứng bên ngoài ta nhìn thấy. Mà người đứng bên ngoài phải là người có công đức mới thấy được. Đó, trường hợp này nó cũng hy hữu á. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ con hết rồi, cảm ơn bác.